Xin chào thầy Tâm cùng gia đình Vĩnh Chánh. Nay là cùng định nói nhiều nhưng mà sắp hết giờ rồi. Thôi thì ai có cái nhu cầu ngủ ngáy á, thì tôi có cái bài ngủ ngáy. Hôm trước tôi có một bài tôi đứng chữa cho một người bạn thì vừa là cai thuốc lá vừa ngủ ngáy, thì cai được thuốc rồi nhưng mà ngủ ngáy đứng chữa chừng mới được có 3-4 ngày thì bạn đã đi Cần Thơ, thế là chưa có kết quả. Đó, cái bài ngủ ngáy là cái bài đó hát bài này, bài đó là dùng cái thiếu oxy não á, nhưng mà cái đó thì chắc ít rồi về nhà tôi đưa lên câu lạc bộ á, ai mở câu lạc bộ xem. Còn cái bài này thế này, bài ngủ ngáy á, dùng que giò. Ai quan tâm, nhiều người vợ chồng ly dị nhau về cái chỗ này đó. Dùng que giò chấm dầu cù là chà các vùng ở mí tóc trán, tức là 126 ở đây trong bên 557, rồi vùng trán vùng 103, 106, 108 là vùng trán, rồi vùng hai bên mang đai đây 16, 138, số 0 hai bên luôn ha. Rồi cái sinh huyệt là 14, 275 phía dưới nữa, tên này xuống phía này luôn. Rồi hai bên cánh mũi tam giác tế, hai bên cánh mũi 505, 432, 61 cái vùng đó, chà mỗi vùng 30 giây. Tiếp đến là dùng que giò chấm dầu cù là xoay, chấm dầu cù là xoay tròn nhẹ các huyệt. Cái bước thứ hai á, hồi nãy mấy cái bước kia này hả? Thì mình dùng cái giò chấm dầu cù là để mình chà giống như là tô màu vậy đó, chà lên, gầy gạt lên. Còn cái tiếp này, dùng que giò chấm dầu cù là này, xoay tròn nhẹ các huyệt này, các cái sinh huyệt này, 103, 138, 14, 275, 19. Xoay 60 vòng trong mỗi sinh huyệt. Bước tiếp theo, bôi dầu cù là rồi hơ nóng các vùng gạch chéo, rồi các vùng ở mí tóc trán này, rồi vùng trán này, mấy cái vùng hồi nãy mình ấy á, mình gạch á, rồi vùng trán, rồi vùng mang tai, rồi có cái chỗ này nữa, cái sinh huyệt A. Sinh huyệt A là trong cái bàn tay nó nằm chỗ này này. Cái sinh huyệt A. Sinh huyệt A là nó nằm dưới ngón tay út, nó cái đường tâm đào ha. Cuối đường tâm đào. Cạnh của hai cái bàn tay luôn, hai bên luôn. Đó, hai bên cánh mũi đó, hồi nãy là hơ mỗi huyệt 30 giây nữa là xong. Đó là thì một ngày á. Đây này, nhắc lại nha. Bước 1 là dùng que giò chấm dầu cù là chà cái vùng này, mí tóc trán này này, đi lên một chút là 126, 557. Rồi cái vùng kế tiếp là cái trán 103, 106, 108 giờ này. Đó nè, 103 mình chia đôi ra thì nó nằm ở giữa này, chia đôi cái trán mình này, đi xuống cho đến 108 này. Rồi hai bên mang tay này. Đó. Rồi là 16, trên này xuống 138 này, xuống số 0 thế này. Rồi vùng tay bên dưới thì tay này là 14, 275 á, bên dưới này. Đó. Rồi hai bên cánh mũi, cái tam giác thế đó. Rồi chà mỗi vùng là 30 giây. Đấy. Rồi bước tiếp theo là dùng que giò chấm dầu cù là xoay các cái sinh huyệt 103, 138, rồi 14, 275, 19. Xoay khoảng 60 vòng cho mỗi sinh huyệt. Bước tiếp theo là bôi dầu cù là rồi hơ nóng các vùng gạch chéo ở mí tóc trán này, vùng trán, mấy cái vùng hồi nãy mình làm đấy. Đấy. Rồi thêm một cái sinh huyệt A là chỗ này, hai bên luôn. Thế thôi, cho chừng nào. Hôm nay chia sẻ ở đây để cho